Tập 18. Tôi thà làm người xấu của Trung Quốc, cũng không làm Hán Giang cho Nhật Bản. Hoa văn của bộ đồ này rất đặc biệt, chắc chắn là có ý nghĩa đặc biệt với ông. Tôi đặc biệt để lại cho ông một cái, coi như là kỷ niệm. Vì phẩm chất mà ông vốn không có, mà đánh mất tất cả, có đáng không? Lo xong hậu sự của Thụy Sơn chưa? Đoàn kịch này phải làm sao đây? Không đi được nữa rồi, cũng không còn chỗ đoàn kịch. Bọn họ không trụ được lâu đâu. Không thể để đoàn kịch giải thể. Mấy đứa lớn thì không sao, còn có thể đến các đoàn khác ra mà kiếm sống. Nhưng còn mấy đứa nhỏ thì xong rồi, giải thể là xong hết. Hay là chúng ta thu lại đoàn kịch đi được không? Em không sợ lời ra tiếng vào sao? Em không lên sân khấu hát thì không tính là phá vỡ quy tắc. Sau này em sẽ là người viết kịch ở trong đoàn, viết ra những câu chuyện mà mình thu thập được. Có được không? Được không? Được. Vậy anh sẽ đi sắp xếp. Đã không đi được, vậy thì chúng ta phải sống tiếp. Anh sẽ đi tìm Lão Thái để đặt lịch. Mọi người, tôi cũng nói thẳng với mọi người luôn, các vị đó cũng không cần phải giấu giếm tôi. Tôi quản lý những ngành nghề này, cũng có thể nói là tôi hiểu rõ các vị như lòng bàn tay. Tôi có thể coi các vị là tâm phúc, cho các vị sự bảo vệ, tôn trọng là phúc lợi lớn nhất. Cũng có thể coi các vị là kẻ thù, nhưng đối với những kẻ thù, tôi sẽ không nương tay. Mọi người cân nhắc đi. Anh Trương, cuối cùng anh cũng tới rồi. Chuyện gì vậy? Vừa rồi không phải là phóng viên Nguyễn sao? Nguyễn Phi Chu không phải là người Nhật phục vụ quân đội bình thường. Bộ báo cáo hiến binh cũng không phải là một bộ phận bình thường. Thực tế là cơ quan tình báo. Nhiệm vụ là phối hợp với quân chiếm đóng, tiến hành đô hộ chúng ta. Về mặt văn hóa và tinh thần, Nguyễn Phi Chu là điệp viên sao? Hơn nữa là điệp viên thâm niên. Hắn đã dùng thân phận sinh viên và phóng viên, ẩn nấp ở Quảng Châu nhiều năm, kết giao với người trong giới văn hóa. Hơn nữa gần đây hắn thường xuyên ép những người có danh tiếng nhất định trong ngành tin tức, hoạt động trong ngành kịch Quảng Đông, gia nhập tổ chức Hán Giang của hắn, tô son trát phấn cho quân xâm lược. Tôi vẽ cái gọi là cảnh tượng Thái Bình của Quảng Châu. Vậy hắn có làm hại chúng ta không? Ít nhất hắn sẽ tìm mọi cách trừ khử anh, vì thân phận của anh đã lộ rồi. Đảng Cộng sản kiên quyết kháng Nhật, là đối tượng mà quân Nhật muốn diệt trừ. Đúng là khiến người ta hãi hùng quá. Chúng ta lại không hề nghi ngờ hắn
Sư huynh, sau này anh tính sao đây? Không sợ. Dù gì anh cũng là đồng chí kỳ cựu có 4 năm tuổi đảng rồi. Anh có kinh nghiệm làm công tác bí mật mà. 4 năm sao? Năm 1934, anh đã là đảng viên Cộng sản rồi. Sao anh chưa từng nói với em? Năm đó em đang làm gì chứ? Lúc đó lần đầu em lên sân khấu ở rạp hát Thiên Đài. Lần đầu tiên diễn vai chính, diễn vở Lương Hồng Ngọc. Tối hôm đó anh còn tới cổ vũ em, còn mang cho em một hộp sô-cô-la ngoại nữa. Chính là chiều hôm đó anh vào đảng và tuyên thệ. Buổi tối anh liền tới cổ vũ em, còn mua sô-cô-la ở Bách Hóa Tiên Thi dưới lầu nữa. Sao anh chưa từng nói cho em biết? Chuyện bắt đầu tất nhiên phải giữ bí mật rồi. Em là người ngoài hay sao? Tất nhiên em không phải là người ngoài. Nhưng mà anh không muốn để em chịu áp lực với anh. Em cứ sống vui vẻ, yên tâm hát kịch. Những chuyện còn lại anh sẽ gánh vác thay cho em. Em không sợ chịu áp lực đâu. Bây giờ rất nhiều việc trong nhà đều cho em tự lo liệu. Có lúc rất mệt mỏi, có lúc cũng rất phiền phức, nhưng em vẫn rất vui vẻ. Em thích làm việc cho hai anh của em. Em càng muốn làm việc cho anh. Nhanh lên, nhanh lên. Bọn Nhật này sáng sớm đã bắt đầu tìm ra rồi. Muốn làm cái gì vậy chứ? Bây giờ bến tàu đều đổi thành lính Nhật hết rồi. Người Anh trước đây đều bị đuổi đi rồi. Tôi phải nói anh em chúng ta chậm lại, đừng đâm đò và hỏng súng lúc này. Chúng ta có một lô hàng đã lên đường rồi. Không được thì tìm cách báo cho người trên thuyền. Đổ xuống biển hết trước khi vào cảng. Vậy tổn thất lớn lắm, cũng còn hơn là mất mạng đó. Mấy năm nay băng cá đỏ chúng ta luôn đấu với hải quan chống buôn lậu. Kinh nghiệm là một khi họ nghiêm túc, chúng ta phải chấp nhận số phận. Đấu không lại đâu. Anh đừng có hiểu lầm, tôi không phải là kêu anh em chúng ta đi mạo hiểm. Tôi là muốn tranh thủ tìm cách khác. Không thể dựa vào việc này nữa rồi. Tại sao chứ? Tôi chỉ tạm thời chưa nắm được mạch của quân Nhật thôi. Sơn Hà, không phải tôi sợ chuyện này đâu. Mạng quan trọng, nhất là bây giờ. Sơn Hà nói rất đúng. Thực ra, từ lâu tôi đã muốn đề nghị để cậu bán thuốc đàng hoàng. Muốn tiếp tục làm thuốc hạ sốt cũng được. Lĩnh Nam có rất nhiều dược liệu tốt. Còn không tìm được dược liệu thay thế quinin hay sao? Cậu đó cứ nghiên cứu y sách cho tốt. Nghiên cứu thuốc Đông y và thuốc Tây y, làm sao có thể kết hợp. Đây mới là con đường đúng đắn. Vậy băng cá đỏ bọn tôi không có chuyện gì làm sao? Dưới tay anh có nhiều anh em như vậy, anh còn lo không có việc làm hả? Loạn thế tới, cậu không trốn được thì nên tránh mũi nhọn, giấu tay trước. Làm chút chuyện thực tế trước đi. Chuyện đi Hồng Kông với tôi, anh đã suy nghĩ kỹ chưa? Cảm ơn ông chủ đã nâng đỡ. Tôi nhất định sẽ làm tốt. Trần Tiểu Thủ không chịu đi, lão Du Kê cũng không còn. Anh tìm thêm một người làm bánh ngọt và một người làm thịt quay. Những người khác muốn đi cùng thì anh mang theo hết. Tôi bao một chiếc thuyền đi Hồng Kông. Dạ. Vậy còn Cải Tử Lâu Quảng Châu thì sao? Thời loạn, mạng người như cỏ rác, tiền tài như phân. Cho dù là bây giờ chúng ta muốn sang nhượng cửa hàng đó, cũng không có ai chịu nhận đâu. Ông chủ tôi có một ý tưởng chưa chắc lắm, nói thử xem. Sư phụ Hoàng, anh tìm tôi. Cậu có một đê không? Đầu bếp học nghề đều thích học tuyệt chiêu của sư phụ. Tuyệt chiêu này là cảm nhận của sư phụ đối với nghệ thuật nấu ăn. Có lẽ chỉ thích hợp với bản thân ông ấy, nhưng đạo lý là thông suốt. Học thêm chút tuyệt chiêu của người khác sẽ có ích cho việc nâng cao tay nghề của bản thân. Sư phụ Hoàng, ý của anh là ông chủ muốn dẫn tôi đi Hồng Kông. Trước khi đi, tôi muốn truyền tuyệt chiêu của mình lại cho cậu.
cũng coi như không phụ lời dặn của sư phụ làm bắt văn của cậu. Tuyệt chiêu của tôi không phải là một hai món tủ, mà là nắm bắt được sắc hương vị. Về phương diện này tôi có một chút kinh nghiệm, cho nên mọi người gọi tôi là Hoàng Hương Vị. Hương vị chính là nắm bắt được nhiệt độ. Nhiệt độ lại có liên quan tới đặc tính, độ dày mỏng của nguyên liệu, nhiệt độ dầu và khoảng cách. Đại khái chỉ có bấy nhiêu thôi, còn lại phải dựa vào bản thân của cậu tự lĩnh ngộ. Cậu và Đàm Diệu Hanh sáng tạo ra những món ăn mới, có ý tưởng, có sáng tạo, có năng khiếu, nhưng không đủ hoàn hảo. Các nhà hàng bỏ tiền ra mua ý tưởng của các cậu, nhưng không phải là tay nghề của cậu. Cậu có thừa nhận hay không? Đúng là dội quá nguyên liệu lại mắc. Tôi chưa luyện tốt. Ngọt thanh ngọt tươi và giòn dai đậm đà đại bổ. Cái này cũng giống như luyện võ, chỉ có bí kíp quyền pháp còn chưa đủ. Cậu phải chăm chỉ học tập luyện tập. Tôi dạy cho cậu chính là một chút kinh nghiệm về mặt này. Hoàng sư phụ, cảm ơn anh. Không cần vậy đâu. Còn một đêm nào nữa không? Một đêm là tôi nhận thay ông chủ. Ông chủ nói trại tiểu lâu Quảng Châu sau này sẽ giao lại cho cậu. Tiền thuê là một đêm. Hả? Một đêm sau giao lại Tử lâu Quảng Châu cho anh rồi. Thật ra là cho anh thuê. Em nghĩ xem anh đang nghĩ anh kiếm tiền được rồi. Nộp mấy thứ linh tinh các loại tiền thuế, còn phải nuôi một đám người như vậy, còn phải chăm sóc tốt căn nhà này nữa, không thể thiếu việc sơn sửa các thứ. Nhưng chỉ riêng mấy bức chạm gỗ ở Triều Châu đã đáng giá rất nhiều tiền rồi. Anh cũng muốn bán nó đi đó chứ. Em thấy đúng không tiểu muội? Anh nghĩ sao họ lại tốt với anh như vậy? Có phải là có một cô con gái xấu xí muốn gả cho anh hay không? Con nhỏ này đâu nha. Chuyện này đơn giản lắm. Hai ca của em có năng lực nhân phẩm tốt, ai mà tin đại ca. Hai ca sắp giàu to rồi. Anh ấy sắp làm chủ của đại tiểu lâu Quảng Châu rồi đó. Lời này không thể nói bừa được đâu. Hai ca của em vẫn còn là một đầu bếp. Chuyện quản lý nhà hàng anh còn phải tìm người khác. Em mặc kệ sau này mỗi ngày anh đều phải làm nhiều món ngon cho em ăn. Hai ca của em có bạc đãi em hay không? Lúc này hai ca của em tiếp quản đại tiểu lâu Quảng Châu chưa hẳn là chuyện tốt. Quân Nhật chia mấy khu phố phồn hoa nhất thành khu thương mại, không cho người Trung Quốc mở cửa kinh doanh đâu. Sau này chắc chắn sẽ rất khó làm ăn. Trong địa bàn của người Trung Quốc chúng ta, chuyện nấu ăn này em còn sợ bọn Nhật hay sao? Quân Nhật mở cửa hàng có cho vay thương mại, và cơ bản là không tốn phí. Chi phí của em là một đê đó. Anh chỉ nhắc nhở em một câu. Quân Nhật đánh tới chính là vì tiền, chính là vì cướp đoạt tài nguyên và lợi ích. Bây giờ làm ăn đồng nghĩa với việc chống lại bọn chúng. Em không sợ bọn chúng đâu. Đi thôi em gái. Tới đại tử lâu Quảng Châu một chuyến. Từ nay về sau đó chính là địa bàn của chúng ta rồi. Đi thôi đại ca. Ở đây đúng là phụng vinh quá.
Ozawa Okada lâu rồi không gặp Ozawa. Từ giờ bắt đầu học tiếng Trung đi dạ. Chính là tương lai của chúng ta. Học tiếng Trung mới có thể kiếm được tiền của người Trung Quốc. Hiểu không dạ? Đúng là như vậy. Tôi sẽ cố gắng. Tìm chỗ ở trước đi. Nấu mì ramen cho tôi ăn ra trận hơn 6 tháng rồi. Tôi nhớ nhất là món mì ramen anh nấu đó. Hết cách rồi, nấu cho anh thôi. Đi thôi nào, mình đi. Đi thôi. Tứ muội, cái sân khấu nhỏ này từ nay sẽ giao cho em. Rồi gánh hát Hồng Nguyên của em một sân khấu riêng. Thế sao? Ở đây có thể hát ra trò trống gì chứ? No thổi đói hát. Xưa nay ăn và hát có liên quan với nhau mà. Nói bậy bạ không thèm nói chuyện với anh đâu. Đại ca hai, chúng ta cùng hợp tác. Em định làm mấy món ăn thảo dược. Cái tạo lại chỗ này toàn bộ là bếp lửa bếp lò. Cháu ăn ngay tại đây. Đại ca, anh phải cho em mấy đơn thuốc loại kéo dài tuổi thọ đó. Thực ra hôm đó ở đây, chúng ta cũng đã hại lão Đàm thê thảm rồi. Nên em đã nghĩ kỹ rồi. Dùng hết tất cả món ăn mới ở đây, còn có 12 món ma tỷ. Phải rồi. Em có thể mời lão Đàm tới để quản lý nhà hàng này đó. Vui vẻ lên. Mãi mãi. Đi xa. Sao lại như vậy? Không liên quan tới cậu. Tôi hỏi là ai đánh ông? Tìm tôi có chuyện gì? Tôi vừa tới nhà của ông. Trên cửa đều dán niêm phong. Ông không còn nhà nữa, vậy thì ông ở đâu? Không cần cậu lo đâu. Tôi biết là ông vẫn còn rất giận tôi. Chưa kể lại rất hận tôi nữa phải không? Nhưng tôi không còn cách nào khác. Tôi nhất định phải báo thù cho phụ mẫu. Nếu không tôi có tư cách gì sống trên đời này nữa. Tôi thật sự không cam tâm. Tôi hết cách thật rồi. Tôi xin lỗi. Tôi có ông là bạn đồng hành suốt đời.
Bây giờ ông gặp khó khăn gì, ông phải nói cho tôi biết. Bất kể là chuyện gì chúng ta cùng nhau giải quyết, có được không? Rất đơn giản. Tôi không thể làm Hán Giang. Con gái của tôi đi chống Nhật. Nếu như làm Hán Giang, tôi sẽ không còn mặt mũi làm cha của nó. Có ý gì chứ? Mấy ngày trước, có một người trước đây làm phóng viên. Cậu ta tới tìm tôi, nói chuyện rất nhiều. Cậu ta nói bây giờ cậu ta là người của bộ báo cáo Hiến binh Nhật Bản, Nguyễn Phi Chu. Đúng, tôi đã gặp cậu ta. Cậu ta cứ bắt tôi vào hiệp hội gì đó trong tổ chức của cậu ta, bắt tôi viết bài cho cậu ta về thịnh vượng chung của Đại Đông Á gì đó. Sao tôi có thể viết về được? Kết quả là cậu ta liền đuổi tôi ra ngoài. Nhưng mà tôi không sợ, tôi có bút. Đi tới đâu ăn tới đó. Nhưng thật không ngờ, Nguyễn Phi Chu này trả ra hiệu cho tất cả các tòa soạn, không ai được đăng bài viết của tôi. Cậu ta muốn bỏ đói tôi. Vậy thì được. Vì cái gì tôi cũng viết. Dù sao cái gì tôi cũng có thể viết. Nhưng mà hôm qua có một gia đình tổ chức tang lễ, tôi viết bài khắc mộ chí cho họ. Ngay cả cái này mà quân Nhật cũng không cho viết. Hơn nữa còn làm cho tôi. Đúng là mắc cười thiệt đó. Vậy tiếp theo ông có dự tính gì không? Tôi cảm thấy trong thời loạn, là một người bình thường, không gặp phải chuyện phiền phức, không gây chú ý, là điều khó khăn nhất. Quảng Châu có điểm tốt này, chỉ cần cậu còn tay, vĩnh viễn sẽ không bị đói. Tôi còn nhớ trước đây có một người nói với tôi, ông ấy nói chỉ cần ông ấy còn sống sẽ không rời khỏi ngành này. Nhưng vĩnh viễn là gì? Trước đây tôi viết bình luận ẩm thực, lại sợ món ngon không giữ được, tôi viết lại biến hương vị đó trở thành vĩnh viễn. Hai chúng ta cùng nhau làm, tôi nghĩ kiến thức ẩm thực Trung Hoa phát triển rực rỡ là vĩnh viễn. Nhưng mà bây giờ tôi có thể cho ông một cơ hội vĩnh viễn. Ông chủ tiễn giao lại Đại Tiểu Lâu Quảng Châu cho tôi rồi. Ông và tôi, chúng ta cùng kinh doanh. Không hứng thú. A Phương đồng ý cho anh một chuyện. Hôm nay đừng đi Đại Tiểu Lâu Quảng Châu nữa được không? Lỡ như anh và em trai của anh thất thủ, không cần nhặt xác cầm tiền đi được bao xa thì cứ đi. Tìm được một nơi không ai quen biết em, rồi bắt đầu nhớ anh, tốt nhất là nhớ cả đời. Của anh phiên dịch cho hắn nghe. Bà con cô bác tôi không phải Hán Giang đâu, chỉ là trùng hợp làm việc trong công ty Nhật này thôi. Biết nói vài câu tiếng Nhật, bọn họ liền ép tôi làm phiên dịch. Không có cách nào và cũng không thể. Đừng nói nhảm nữa, mau phiên dịch đi. Ý của bọn họ nói là chỉ cần trên phố này mở tiệm thuốc Nhật thì không cho phép người Trung Quốc mở tiệm thuốc nữa. Đâu phải chúng tôi mới mở đâu. Chúng tôi mở tiệm trên phố này mấy 15 rồi kia mà. Lúc đó người Nhật vẫn còn chưa tới. Anh ta nói gì vậy? Chúng tôi đã mở tiệm trên đường Nam Kinh nhiều năm, khi mà các vị người Nhật vẫn còn chưa tới đây. Nếu nói như vậy, lúc chúng tôi khai trương, các người không mở cửa buôn bán, nên bây giờ không được phép buôn bán nữa. Đã nghe rõ chưa vậy? Chúng tôi đi lánh nạn, mà chúng tôi về rồi sao lại không được bán? Vậy là sao chứ, phải đó đồ khốn. Đồ khốn là ai làm? Là kẻ nào làm? Mau ra đây cho tôi. Ai vừa ném? Đứng lại đây cho tôi nè, đừng chạy, đứng lại hết cho tôi. Cậu quá lỗ mãng rồi. Lỡ bị người ta bắt được thì sao đây? Tôi vừa nhìn thấy quân Nhật liền muốn đánh chúng. Đều là người, sao lại bắt nạt người khác như vậy? Quảng Châu này, sau khi bị quân Nhật chiếm, rất nhiều đồng nghiệp của chúng ta
Nếu đóng cửa rồi đều sợ loạn binh đập cửa cướp bóc. Nhất là những người kinh doanh nhân sâm, nhung hươu và thuốc quý. Toàn bộ đều đóng cửa nghỉ kinh doanh. Ai ngờ chỉ trong nháy mắt đã có 10 mấy tiệm thuốc của người Nhật mở. Bọn họ vừa bá đạo vừa ngang ngược, còn quy định chỉ cần là chỗ của tiệm của họ thì tuyệt nhiên không cho người Trung Quốc mở tiệm. Phải nghĩ cách thôi, sao lại không nghĩ chứ? Mọi người đều tiến cử mới thi thuốc có thể diện của. Chúng ta đi tìm quân Nhật để đàm phán. Nhưng kết quả thì sao? Kết quả, họ để một chủ tiệm thuốc tên là Tam Quốc Hữu Hỷ ra đại diện chúng tôi đi hẹn anh ta. Nhưng mà kết quả là người ta không chịu gặp. Còn không chịu gặp, còn nói ai giỏi thì làm đi cạnh tranh công bằng. Bọn họ có lính Nhật cầm súng bảo vệ, đập phá tiệm thuốc của người Trung Quốc khắp nơi. Cậu nói coi làm gì có cạnh tranh công bằng nào? Nếu có cạnh tranh công bằng thì đã không gọi là xâm lược rồi. Sáng không được trong tối thì chơi mấy vố đi. Vậy cũng đã. Một mình tìm cả nhà báo thù là có ý nghĩa gì chứ? Chơi mấy vố thì vui đó. Nhưng sản nghiệp thuốc đông y lớn như vậy không thể hủy trong tay của thế hệ chúng ta. Cho nên chúng ta phải tìm quân Nhật để mà nói chuyện. Nói chuyện quy tắc, nói chuyện không quy tắc. Ông vừa nói người Nhật không chịu gặp ông tên là gì? Tam Quốc Hữu Hỷ. Hoan nghênh quý khách. Cạn. Tôi muốn mời thư ký của ngân hàng Di Hòa ăn một bữa cơm Tây. Tôi không muốn mất mặt trước người ngoài. Thật không ngờ sẽ nhận được lời mời của anh. Cậu là bạn của tiểu muội mà muội mời đừng trách nha. Nghe nói vợ của anh gặp nạn vì bom đạn. Tôi chia buồn cùng với anh. Cậu mà khách sáo vậy, tôi sẽ không tiện mở miệng nhờ vả đâu không. Tôi rất sẵn lòng giúp đỡ anh. Muốn uống rượu gì? Gì cũng được, vậy tôi quyết định thay cậu. Chào Brandy, cảm ơn. Xin mời dùng. Cảm ơn. Không biết tôi có thể giúp gì cho anh đây? Tiểu muội từng nói với cậu, trước đây họ Trần chúng tôi ở Phật Sơn cũng có một chút thể diện hay không? Có nói qua một chút. Người Trung Quốc coi trọng hiếu đạo, khôi phục vinh quang của tổ tiên cũng là phần trong đó. Vậy anh muốn bắt đầu từ mặt nào đây? Tôi muốn kết bằng hữu với Tam Quốc Hữu Hỷ, người mở tiệm thuốc Nhật trên đường Huệ Ái Trung. Không biết cậu có thể giới thiệu giúp tôi không? Tôi hiểu ý của anh, nhưng mà chuyện này không dễ làm đâu. Nói nghe xem. Những thương nhân Nhật Bản này vì tin tưởng vào chính phủ nước mình và kỳ vọng vào tương lai của Quảng Châu mới bán hết gia sản, gom góp tiền bạc đến đây lập nghiệp. Bộ báo cáo hiến binh của chúng tôi phải bảo vệ lợi ích của bọn họ. Vậy thì cậu càng nên dắt mối làm quen cho chúng tôi, để mà làm ăn coi trọng hòa khí. Ngồi xuống thương lượng một chút thì chuyện làm ăn mới có thể lâu dài. Có thể tôi có thể giới thiệu anh với Tam Quốc Hữu Hỷ, nhưng mà người này có một chút không biết nói sao nữa. Người nơi khác tới không hiểu thấu, không nói lý lẽ. Randy, đừng thấy nó làm bằng nho. Nó cũng coi như là rượu mạnh tác dụng chậm thôi. Mệnh giao. Anh cũng rất có bản lĩnh, tìm tới bộ báo cáo hiến binh rồi. Tôi nói với anh là tôi đó. Không phải người của quân đội, cũng không phải là quan chức gì hết. Tôi chỉ là thương nhân đàng hoàng. Thấy không nên anh tìm họ đến không có tác dụng. Không có tác dụng đâu.
Vậy thì theo anh thế nào mới có tác dụng đây? Nói nghe xem. Người học giọng nói của tôi nhiều lắm rồi. Anh là cái thá gì chứ? Từ nhỏ tôi lớn lên ở Phụng Thiên, học y học dược, mở cửa hàng làm ăn có gì tôi chưa từng thấy. Hơn nữa giọng của anh học nửa giờ lắm, căn bản là chưa nắm được tinh túy. Tôi không có ý đó. Vậy anh có ý gì đây? Tôi chỉ không ngờ anh là người Nhật Bản, lại nói tiếng Đông Bắc tốt như vậy thôi. Trung Quốc của các anh có câu nói, ngàn dặm làm quan chỉ vì tiền tôi không phải là quan. Nhưng tôi từ Phụng Thiên chạy tới lĩnh Nam cũng có ngàn dặm rồi. Anh nghĩ tôi tới để làm gì chứ? Tôi đại diện cho đồng nghiệp ngành dược Quảng Châu, chào mừng đồng nghiệp Đông Bắc. Người Nhật Anh tới Quảng Châu mở tiệm thuốc, chúng tôi không ngăn được cũng không cản được. Chi bằng chúng ta ngồi xuống nói chuyện nói quy tắc. Tiệm thuốc Nhật Bản để anh làm đại diện, cho nên tôi muốn nói chuyện với anh. Anh nói đàm phán thì làm phán sao, tôi nợ anh sao? Hơn nữa có gì hay đâu mà nói ai giỏi thì làm thôi. Hay cho câu ai giỏi thì làm thôi. Các anh có quân đội chống lưng, đây là phá vỡ quy tắc. Có quân đội chống lưng chính là một trong những bản lĩnh của chúng tôi. Các anh cũng có quân đội mà anh tìm tới cho tôi xem. Anh Tam Quốc hữu hỷ được rồi. Tôi biết hôm nay anh tới để làm cái gì. Tôi cũng nói thật cho anh biết luôn. Tôi tới Quảng Châu chính là muốn thống nhất Quảng Châu. Việc làm ăn của tiệm thuốc Đông y và Tây y toàn tỉnh, hoặc là anh chân tiệm thuốc và đơn thuốc, các thứ nương nhờ chúng tôi. Hoặc là anh nghĩ chiêu khác đi. Không có chiêu thì chết thôi, không để lại con đường sống. Anh cũng rất ngàn bướng đó. Anh tên là Trần Sơn Hà phải không? Được. Hôm nay anh có thể tới tìm tôi để lại cho anh một con đường sống, tránh để sau này anh nói tôi không nể tình. Không phải anh có một xưởng thuốc hạ sốt hay sao có? Về giấy trứng của tôi đi. Vì đã đàm phán không thành xin cáo từ. Không ra làm sao hết. Uống trà lạnh nhiều quá bụng không chịu nổi đâu. Ăn chút đồ ăn đàng hoàng đi. Đừng có làm phiền tôi giết chữ kiếm tiền nữa. Việc đàng hoàng ở Đại Tiểu Lâu Quảng Châu thì ông không làm, mà đi giết cái này. Niềm tự hào của tôi đó. Nhìn con ông giết cả ngày rồi, toàn mấy thứ rác rưởi vậy nè, còn lấy làm tự hào. Tôi còn nói dạo này ông không sợ Nguyễn Phi Chu nữa, bắt đầu biết dùng bút danh rồi. Thu Nguyệt Minh Kỳ Sơn nữ tử Lao Sơn kỳ ngộ, Ngộ Giao Long ám kết châu thai, Lãng Tiềm La Phù Sơn diễm sử, Thiếu trụ, Võ Đăng 13 kiếm. Cái này tôi có đọc một chút cũng không tệ. Vậy sao ông còn dạy sao nữa? Lớn nhất là bài này đó. Lĩnh Nam Tiêu Dâu sinh chúc quan diễm sự. Lão Đàm ông nghĩ gì vậy? Tôi đọc cho ông nghe một đoạn nha nè nè. Làm vậy có ý nghĩa gì không? Tôi là sợ giọng gian sang người vậy cậu nói bậy. Ông có từng nghĩ tới có ngày con gái của ông nhìn thấy mấy thứ này nó sẽ nghĩ gì về ông không? Liên quan gì tới tôi Lĩnh Nam Tiêu Giao xin giết mà. Thôi cô đứng lên trước đi, đã như vậy không tốt đâu. Trào nào đứng lên đi.
Tiệm thuốc chỉ tạm ngừng bán mà thôi. Chờ qua đợt này rồi bán lại, tôi sẽ nói mọi người quay về. Cô ra ngoài tìm việc làm trước đi đã. Cô coi cô còn trẻ như vậy. Hơn nữa cũng học được nhiều kinh nghiệm ở chỗ của chúng ta. Ra ngoài tìm việc làm không khó đâu. Mau về nhà đi, chắc ở nhà cũng lo lắng đó. Cô nghe lời ông chủ đi, nhanh lên về đi nha. Không cần đâu, tôi không cần. Cô coi cô khách sáo làm gì chứ. Đều cùng nhau làm việc. Cô còn dạy tôi đóng viên sáp mà cùng một cây liền cành. Anh Sơn Hà, tôi nghe nói chuyện của chị Phương rồi. Chị ấy là người tốt nên đã đi tới nơi tốt đẹp. Anh đừng quá đau lòng nha. Không phải chứ, cô ấy tên là Tiểu Cúc. Phải không, là Tiểu Cúc? Ông nói coi tôi đưa tiền cho cô ấy, rồi còn dùng lời nói chọc vào tim của tôi. Ông sắp xếp hết phải không? Ông đúng là không tử tế chút nào hết phải đâu. Chỗ đắc tội gì với cậu sao? Rồi đừng nói mấy chuyện vô ích này nữa. Đàm phán với người Nhật sao rồi? Tôi đã gặp Tam Quốc Hữu Hiển. Dầu muối không vào dã tâm quá lớn. Nói muốn lũng đoạn toàn bộ ngành dược Quảng Đông. Thương nhân Nhật Bản coi trọng thảo dược. Lính Nam của chúng ta là muốn thu mua gia công, chế thành dạng viên bột cao và sệt. Hơn nữa còn muốn mở tiệm thuốc ở vị trí tốt nhất. Chúng ta thậm chí còn dùng thủ đoạn chiếm đoạt phương thuốc đông y của các tiệm, thôn tính cửa hàng, chiếm đoạt thị trường, cho tới khi ép chúng ta chết hết. Tôi nghĩ nên ra tay từ Tam Quốc Hữu Hiển này đi. Gắt giặc phải bắt vua trước. Lúc tôi vừa rời khỏi tiệm thuốc, tôi nhìn thấy ở cửa có một đứa trẻ rất ốm yếu. Liền tiện thể hỏi thăm luôn, sau đó là con trai của hắn. 1 năm trước đột nhiên bị bệnh sốt cao co giật. Tìm danh y khắp Đông Bắc, đều nói là phải uống quạt lạc, càng lâu đời của Quảng Đông. Chúng ta liền dẫn đứa bé me này dặm tìm thuốc. Quạt lạc đan của chúng ta thật sự có tác dụng, nhưng mà bệnh tình quá lâu, bệnh nặng khó khỏi, không chữa khỏi hẳn được. Hắn lại nghe ngóng, có người có một viên thuốc quạt lạc đan hơn trăm hiệu quả tốt hơn nhiều, có thể trị tận gốc Tam Quốc Hữu Hiển đó. Sợ người khác biết chuyện này sẽ nâng giá, cho nên hắn ta chỉ bí mật dò hỏi. Tự cho mình thông minh, loại thuốc 100 năm này sẽ không vì hắn ta muốn liền nâng giá đâu. Không cần nâng giá, có giá cũng không có hàng, trừ khi trong nhà không còn gì ăn thì mới bán thôi. Ông biết thuốc này đang ở trong tay của ai không? Không biết. Cũng không đáng đâu, hơn nữa bọn họ cũng không xứng. Lão Đàm, cùng tôi gánh đại tiểu lâu Quảng Châu đi. Chúng ta làm người phải có hương, có vị, có tôn nghiêm. Ông giết những thứ này sống tạm bợ, có ý nghĩa gì đâu chứ? Có khác gì đã chết rồi đâu. Được. Nếu như không đồng ý với tôi thì tôi gửi mấy bài báo này cho cháu gái. Địa chỉ tôi cũng có Diên An Thiểm Tây. Nè, tôi bị người Nhật theo dõi. Cậu không sợ bị phiền hay sao? Tôi đã nghĩ ra cách rồi. Được. Các đồng nghiệp báo chí từ xa tới các bạn của nhà hàng. Lão Đàm này nửa đời không thể rời xa tòa soạn và nhà hàng. Tôi yêu món ngon, cũng rất thích chia sẻ món ngon, nên tôi đã trở thành một người bình luận ẩm thực. Nhờ các vẻ tình tặng cho tôi danh hiệu miệng sách này, nhưng mà tôi nhận mà hổ thẹn. Bởi vì tôi cảm thấy cái miệng này của tôi không đủ cứng. Đây là cây bút mới mà tôi mua bằng nhuận bút của bài bình luận. Ẩm thực đầu tiên của tôi, luôn dùng tới tận bây giờ. Tôi quyết định từ nay về sau không dùng nó nữa. Bởi vì tôi lại tìm được một cách khác, có thể chia sẻ món ngon. Hôm nay mời tất cả bạn bè đến làm chứng.
chứng kiến tôi rửa tay gác kiếm từ hôm nay. Tôi của ngày hôm qua coi như đã không còn nữa. Ông Đàm, gấp gáp vậy sao? Trên tay dính mực, rau rồi sẽ không rửa sạch được. Vậy nếu tôi không để ông rửa thì sao? Cần gì phải như vậy? Bút đã đập nát rồi, cần gì phải ép người quá đáng. Hơn nữa, tôi không quan tâm.